một ca đồng hành rồi đến chơi biết ngay trận này một ca đồng hành rồi. Lính thì ai muốn làm chủ, ai muốn với ta, ai muốn làm thầu, tao to nhất là bố đời, ai làm bố đời. bây giờ mà không giảm được cao đéo đi làm đâu á. Rồi anh này anh cao nhất chưa? Có cao hơn nữa à?
Thank you.